đây là mẹ con, gương mẫu của hội thánh. Niềm vui năm thánh sẽ không trọn vẹn nếu không hướng mắt nhìn tới Đấng đã sinh ra con Thiên Chúa nhập thể cho chúng ta. Trong sự hoàn toàn vâng phục Thiên Chúa Cha. Tử sách năm thánh Mầu Nhiệm Nhập Thể số 4. Tôi đã viếng mẹ ban trưa. Trong những ngày này, tôi đã được diễm phúc chiêm ngắm Đức Mẹ trong thinh lặng, được diễn tả thật cao đẹp trong nhàn nguyện Mẹ Đấng Cứu Thế, và từ tâm hồn tôi trào lên lời cầu đẹp đẽ này của thi sĩ Folklore. Trời đúng ngọ, tôi trông thấy giáo đường rộng mở, phải bước vào mấy đường. Lạy mẹ Chúa Giêsu Kitô, con không vào để cầu nguyện, thì con không có gì để dâng cho mẹ, và cũng chẳng xin mẹ điều gì. Con chỉ đến để ngắm nhìn mẹ thôi. Ôi lạy mẹ, ngắm nhìn mẹ và khóc lên vì hạnh phúc. Con không nói gì cả, nhưng con chỉ ngắm nhìn dung nhan mẹ, để tim con hát vang lên trong ngôn ngữ riêng của nó. Con không nói gì cả, nhưng con chỉ hát thôi, bởi vì trái tim con tràn ngập tâm tình. Có một vài lời của Đức Hồng Y Joseph Ratzinger đã gợi hứng cho tôi trong bài suy niệm này. Hội thánh không phải là một guồng máy, không đơn thuần là một cơ cấu tổ chức, cũng không chỉ là một trong số những giá trị tập quán xã hội. Nhưng hội thánh là một con người, một người nữ, một người mẹ đang sống thật. Sự hiểu biết về mẹ Maria của hội thánh đối kháng cách mạng, cách mạnh mẽ, quyết liệt với ý niệm cho rằng hội thánh chỉ như là cơ cấu tổ chức hay bằng giấy. Chúng ta không thể làm ra hội thánh, chúng ta phải chính là hội thánh. Chỉ trong chiều kinh đức tin mà chúng ta nhận ra bản chất đích thực của mình. Chúng ta là hội thánh và hội thánh ở trong chúng ta. Và chỉ trong con người mẹ Maria mà chúng ta trở thành hội thánh. Ngay cả chính nguồn gốc, hội thánh không phải được làm ra, nhưng là sinh ra. Hội thánh sinh ra khi Đức Mẹ đáp xin vâng. Đây là ước mong sâu thẳm nhất của công đồng chung Vatican II. Hội thánh thức tỉnh trong tâm hồn chúng ta. Đức Maria chỉ đường cho chúng ta. Trong bài suy niệm này, chúng ta muốn hướng nhìn lên Đức Maria như mẫu gương của hội thánh. Nhưng hội thánh đang sống trên một trái đất đầy đau thương, bi thảm và tuyệt diệu. Trong một thời đại có các đường nét của một đêm đen tối tập thể. Giáo huấn của Đức Gioan Phaolô đệ nhị. Trong các sắc thái của đêm đen tối này, chúng ta nhận ra sự thống trị của chủ thuyết duy lý đã nhào nặn ra một nền văn hóa dùng các khoa học khác nhau để lèo lái các thực tại tự nhiên, các tình trạng, kể cả tinh thần và sự sống của con người nữa. Vì thế, nhân loại có nguy cơ trở thành nạn nhân của chủ thuyết thuần túy duy thực niệm, chỉ chú trọng làm được gì và có những gì. Câu trả lời của giáo hội cho đêm đen tối này là yêu thương, bởi vì như tựa đề một cuốn sách nhỏ của thần học gia Hans Urs von Balthasar khẳng định, chỉ có yêu thương mới đáng tin cậy. Không yêu thương cho tới điểm đích thì không đáng tin cậy. Chính vì thế mà Đức Maria chỉ đường lối cho chúng ta. Đức Maria là tình yêu được đón nhận, là tình yêu được đáp trả tương xứng, là tình yêu được chia sẻ. Mẹ Maria là tình yêu được đón nhận. Trong toàn cuộc sống của mình, Đức Maria đón nhận tất cả từ Thiên Chúa. Đó chính là sự cao cả của sứ mệnh được kéo dài trong một cách nhiệm màu trong hội thánh. Mọi sự bắt nguồn từ Chúa đến từ trời cao, và Đức Trinh Nữ
đón nhận. Cùng với toàn thể hội thánh, chúng ta hãy soi lại chính mình trong 4 lời của Kinh Thánh. Thứ nhất, kính mừng Maria đầy ơn phước. Đức Maria là người đầu tiên nhận được tin mừng, và trong khổ nạn của Chúa Giêsu, mẹ là người đầu tiên được tràn đầy ơn cứu độ. Qua việc chấp nhận sứ điệp của Thiên Thần, người tỳ nữ trở thành sở hữu của Thiên Chúa. Chúng ta đang ở trong buổi bình minh của hội thánh, làm mảnh đất hay cánh đồng của Thiên Chúa, như khẳng định trong hiến chế, ánh sáng muôn dân. Này bà sẽ thụ thai và sinh con trai. Cho quyền năng của Chúa Thánh Thần, mầu nhiệm nhập thể cao cả được thực hiện. Người con ở trên trời, sống trong lòng Thiên Chúa Cha, tìm thấy ở dưới đất, nơi Đức Maria một cung lòng xứng đáng với Ngài. Là nữ tử của Thiên Chúa Cha, Đức Maria trở thành mẹ của ngôi lời nhập thể, tiền thê của Chúa Thánh Thần. Trong 9 tháng tiếp theo ngày truyền tin, Đức Maria đã đặc biệt là trinh nữ của nội tâm. Là thủ tạo duy nhất trong các loài thủ tạo, mẹ sống kinh nghiệm cưu mang Đức Giêsu trong cung lòng mình, trên bình diện thể lý, và theo hình ảnh của mẹ, toàn thể hội thánh được kêu mời trở nên cung lòng, trao tặng Chúa Giêsu cho thế giới. Thứ ba, người đã đói thương tới phận hèn. Trong suốt cuộc đời, Đức Maria sống với lời ca tụng tạ ơn Chúa, vì tất cả những đặc ân đã nhận lãnh từ Ngài, không phải chỉ có ơn thánh, mà cả đấng ban phát ơn thánh nữa, và với Ngài là tất cả mọi ân huệ khác. Thiên Chúa đã làm nơi tôi những việc trọng đại, đã nhìn xem sự hèn mọn của nữ tỳ Ngài. Vì vậy, mọi thế hệ sẽ ngợi khen tôi là người có phúc. Như Đức Maria, giáo hội ý thức được sự hư không của mình và chúc tụng sự cao cả của Thiên Chúa. Thứ tư, người gìn giữ mọi lời đó trong tâm lòng. Đức Maria chăm chú sống cạnh con mình trong tình trạng cầu nguyện, đón nhận liên lý và chiêm ngắm. Mẹ diễn gìn đời Chúa, sống và truyền thông lời đó trong hy vọng, khiêm tốn và tươi vui. Chúng ta hãy chiêm ngắm nơi mẹ là đấng hoàn toàn được lời Chúa điêu luyện, mầu nhiệm của hội thánh, là hiền thê của lôi lời. Lạy Đức Maria, mẹ hoàn toàn xinh đẹp và tội nguyên tổ không có nơi mẹ. Đức Kitô Chúa chúng con đã được mẹ sinh ra. Mẹ Maria là tình yêu được đáp trả, được tràn đầy ân sủng của Thiên Chúa với tất cả đời mình. Đức Maria là câu trả lời cho Thiên Chúa. Không có gì nơi mẹ mà không phải là của, là một hiến dân cho Chúa, gắn bó với chương trình của Chúa và lựa chọn Chúa. Nơi đây, chúng ta hãy soi chính mình vào các lời Kinh Thánh đề cập tới mẹ Maria. Thứ năm, phúc cho bà vì đã tin lời Chúa. Trong lòng tin, Đức Maria đã sống trọn vẹn tiếng xin vâng. Bởi vì mẹ đã tin vào lời Chúa, mẹ để cho mình được bàn tay của Thiên Chúa uốn nắn và dẫn đi khắp nơi, qua Ai Cập, về Nazareth, ở làng Cana, lên núi Sọ, trong nhà tiệc ly, trong khi đợi chờ Chúa Thánh Thần.
bà Elizabeth và cộng đoàn tiến khởi đã gọi mẹ là Epistheusasa, nghĩa là đấng đã tin. Nơi mẹ, hội thánh nhận ra mình nhưng là cộng đoàn của những người tín hữu. Chúa Giêsu phân phục các ngài. Trong 33 năm, mẹ Maria đã sống trong dịp thông thân tình và dịu hiền với Đức Giêsu. Không có con người trần gian nào có thể hiểu Chúa Giêsu như mẹ. Không có ai sống gần gũi, không có ai có thể săn sóc Chúa Giêsu như mẹ Maria. Trong công việc làm, trong niềm vui, nỗi lâu lo, cảnh nghèo túng và sự trong sáng. Đối với chúng ta, đó là một lời mời gọi sống thân tình với Chúa Giêsu trong việc phục vụ cụ thể và lưu tâm tới Ngài. Linh hồn tôi chúc tụng Chúa, ý thức được các việc kỳ diệu Thiên Chúa đã làm nơi mình. Đức Maria sống trong sự thờ lạy chiêm niệm trước mặt Chúa, như các thiên thần chúc tụng Chúa, Thánh, Thánh, Thánh. Và như thế, Đức Maria đã đáp trả cách trọn vẹn lòng thương xót Chúa, trải dài từ đời nọ tới đời kia. Mẹ đứng gần thánh giá, bằng các cuộc sống, mẹ Maria cũng kết hiệp với khổ nạn và cái chết của Chúa Giêsu cho toàn thể nhân loại. Một lưỡi gươm đã đâm thâu tâm hồn mẹ, nhưng mẹ vẫn đứng vững, một mình, can đảm. Mẹ biết tha thứ, trung thành. Trong giây phút quan trọng nhất của cuộc đời Chúa Giêsu, mẹ hiến dâng với con mình. Mẹ Maria xem ra đã mất tất cả, nhưng được ở với Chúa Giêsu, mẹ cảm thấy quá đầy đủ. Và như thế, mẹ trở thành mẫu gương của hội thánh, đứng dưới chân thập giá. Tôi muốn kể lại đây một sự kiện trong đời tôi. Hồi năm 1957, khi học tại Roma, tôi đã đi lộ Đức để cầu nguyện với Đức Mẹ. Trước hang đá, tôi đã suy niệm lời mẹ nói với thánh nữ Bernadette: mẹ không hứa cho con các niềm vui và an ủi trên trần gian này, nhưng các thử thách và khổ đau. Tôi đã có cảm tưởng rằng các lời đó cũng được nói với tôi, và tôi đã chấp nhận sứ điệp đó với ít nhiều sợ hãi. Trở về Việt Nam, tôi đã làm giáo sư, rồi giám đốc chủng viện, tổng đại diện và sau cùng giám mục Nha Trang. Có thể nói rằng công việc mục vụ của tôi gặt hái nhiều thành công. Tôi trở lại lộ Đức mỗi năm, và tôi thường tự hỏi, có lẽ các lời Đức Mẹ đã nói với chị Bernadette không dành cho tôi đâu. Nhưng rồi năm 1975 đã đến, tôi bị bắt vào ngày lễ Đức Mẹ hồn xác lên trời, bị tù, bị biệt giam, và tôi nhận ra rằng Đức Mẹ đã muốn chuẩn bị cho tôi ngay từ năm 1957. Mẹ là tình yêu được chia sẻ. Vì sống hoàn toàn cho Thiên Chúa, Đức Maria không xa lạ với thế giới. Trái lại, đối với mẹ, thế giới là nơi Thiên Chúa gặp gỡ con người, là nơi chờ đợi đấng vì loài người chúng tôi và để cứu rỗi chúng tôi, người đã từ trời xuống thế. Cùng với toàn thể giáo hội, chúng ta hãy soi ngắm chính mình, nơi đấng là thửa đất chứa đựng đấng không thể nào chứa đựng nổi. Mẹ là đấng đón nhận và chia sẻ ơn cứu độ đó. Thứ 9, vội vã băng đồi vượt núi. Ngay lập tức, Đức Maria đem tin vui đến cho chị họ là bà Elizabeth. Mẹ chia sẻ tình yêu mà Thiên Chúa đã thông truyền cho mẹ. Mẹ ở lại 3 tháng để phục vụ người chị họ. Mẹ khiến cho Gioan Tẩy Giả nhảy mừng vì gần gũi ân cứu độ. Và mẹ tiếp tục sống với Chúa Giêsu ở trong lòng mẹ, cảm thấy Thiên Chúa làm người lớn lên trong mình. Đó cũng là con đường của hội thánh,
phục vụ con người bằng cách đem thông truyền cho con người chính Chúa Giêsu đang sống trong chúng ta. Và như thế là đem ơn cứu rỗi và niềm vui tới cho con người. Ai biết được là bao nhiêu lần bà Elizabeth và mẹ Maria đã cùng nhau hát lên bài ca Linh hồn tôi tung hô Chúa. Họ trông thấy con trẻ với Đức Maria mẹ người. Đức Maria là nữ sứ giả của lòng thương xót trong cảnh nghèo hèn tột cùng của hang đá. Mẹ đem đến cho thế giới kho tàng vĩ đại nhất, đó là chính Chúa Giêsu. Mẹ đưa ra và trao ban Ngài cho các mục đồng và các đạo sĩ. Và ngày nay mẹ cũng tiếp tục làm như thế tại Guadalupe, tại La Vang, quê hương của tôi. Mẹ Maria đấng đem Chúa Giêsu cho người nghèo, cho kẻ ngoại kiều. Mẹ là ngôi sao của việc loan báo tin mừng và mẹ chỉ đường cho công tác truyền giáo. Thứ 11, hãy làm bất cứ gì người nói. Với Chúa Giêsu, mẹ Maria hiện diện trong mọi thực tại cuộc sống. Hiện vậy tại Ein Karim, dịp trẻ Gioan chào đời. Hiện diện tại Cana trong tiệc cưới. Mẹ chia sẻ niềm vui mừng và niềm hy vọng. Mẹ lo lắng cho một đôi tân hôn gặp khó khăn với sự tế nhị, dễ thương và kín đáo. Mẹ dạy chúng ta biết lắng nghe Chúa Giêsu và tín thác rằng Ngài sẽ trợ giúp khi thời điểm tới. Mẹ chia sẻ với các tông đồ việc đợi chờ Chúa Thánh Thần trong nhà tiệc ly. Sống giữa mọi người trong cuộc sống thường ngày, mẹ Maria là mẫu gương của một hội thánh biết chờ đợi và đón nhận giờ của Thiên Chúa, biến cố Chúa Thánh Thần hiện xuống. Thứ 12, đây là con bà và người môn đệ nhận mẹ về nhà mình. Đứng bên thập giá, mẹ Maria đón nhận tất cả các môn đệ của Đức Giêsu như con mẹ, và hơn thế nữa, đón nhận toàn thể nhân loại, không phải chỉ những người thánh thiện, mà cả những kẻ tội lỗi nữa. Mẹ trao ban Chúa Giêsu chí thánh, mẹ đón nhận Gioan, người thánh thiện yếu đuối đã trốn chạy, và mẹ đón nhận người trộm lành, kẻ tội phạm trở thành thánh và anh em của Chúa Giêsu. Khi Ngài nói, thật thế, hôm nay ngươi sẽ ở cùng ta trên nước thiên đàng. Trong lúc đó, mẹ Maria chấp nhận vai trò làm mẹ của lòng thương xót, rồi mẹ sống suốt đời với tông đồ Gioan. Tông đồ được Chúa yêu thương, chia sẻ với Gioan nỗi ưu tư về nước Chúa. Bên mẹ, Gioan luôn học hỏi những gì đã học được từ Chúa Giêsu. Thiên Chúa là tình yêu, và chúng ta được mời gọi trở nên tình yêu. Với tư cách làm mẹ của lòng thương xót, Đức Mẹ Maria thôi thúc hội thánh lo lắng cho toàn nhân loại trong các nhu cầu căn bản của con người, không phải chỉ qua gương tốt, mà cả trên bình diện xã hội, kinh tế và chính trị nữa. Mầu nhiệm, hiệp thông, sứ mệnh. Với đấng mà chúng ta kêu cầu trong kinh lạy nữ vương, như là niềm hy vọng của chúng ta, tương lai của hội thánh tràn đầy hy vọng. Đức Thánh Cha với lòng tôn sùng mẹ Thiên Chúa một cách thẳm sâu đã nói, vào bình minh của ngàn năm mới, chúng ta vui mừng nhận thấy nổi bật lên kiều kích thánh mẫu của hội thánh, ấp ủ trong mình nội dung sâu thẳm nhất của việc canh tân do công đồng đề xướng. Từ nơi mẹ Maria, hội thánh học hỏi thực hiện chính xác gương mặt của mẹ như công đồng chung Vatican II đã đề ra, sống đắm chìm trong mầu nhiệm, tình yêu được đón nhận. Hiệp thông trong mọi khía cạnh cuộc sống, tình yêu được đáp trả tương xứng. Hướng tới thế giới trong sứ mệnh, tình yêu được chia sẻ. Theo sau mẹ Đức Giêsu,
Hội thánh bước theo con đường của mẹ Maria như Đức Gioan Phaolô II đã giải thích trong thông điệp mẹ đấng cứu thế. Dưới ánh sáng 12 câu của tin mừng, chúng ta vừa chiêm ngắm hình ảnh của mẹ Maria đồng hành với chúng ta trên con đường này. Như 12 ngôi sao lung linh trang điểm trên đầu mẹ và sách Khải Huyền diễn tả trong phụng vụ ngày lễ Đức Maria hồn xác lên trời. Mẹ Maria đã giải thoát tôi. Trong con đường đen tối của tù ngục, tôi đã cầu nguyện với mẹ Maria với tất cả lòng đơn sơ. Lạy mẹ, nếu mẹ thấy rằng sau này con không còn ích lợi gì cho hội thánh nữa, thì xin hãy ban cho con ơn được chết trong tù để dâng trọn đời con. Ngược lại, nếu con còn phục vụ hội thánh được, thì xin cho con ra khỏi tù vào một ngày lễ của mẹ. Một hôm, khi đang chuẩn bị ăn trưa, thì tôi nghe điện thoại của trực tù treo vang. Có lẽ cú điện thoại này là cho tôi đây. Hôm nay là ngày 21 tháng 11, lễ Đức Mẹ dâng mình vào đền thánh. Quả thật, một lúc sau đó, một người công an đến hỏi tôi, ông ăn cơm trưa chưa? Chưa, tôi đang nấu. Sau cơm trưa, ông nhớ ăn mặc tử tế, ông sẽ nên gặp lãnh đạo. Trưa hôm đó, tôi đã được đưa đi gặp ông Bộ trưởng Nội vụ. Ông có muốn trình bày ước mong gì không? Thưa ông Bộ trưởng, tôi muốn được tự do. Khi nào? Hôm nay. Bình thường thì không thể xin hôm nay được, bởi vì các vị lãnh đạo cần có thời giờ để thảo luận, để giải quyết các thủ tục. Nhưng tôi rất vững tin. Ông Bộ trưởng nhìn tôi kinh ngạc. Tôi giải thích, thưa ông Bộ trưởng, tôi đã bị tù quá lâu với 3 triều đại giáo hoàng rồi, triều đại Đức Phaolô 6, Đức Gioan Phaolô 1, Đức Gioan Phaolô 2. Ngoài ra, tôi bị tù dưới thời đại 4 vị tổng thư ký của Đảng Cộng sản Liên Xô, ông Brezhnev, ông Andropov, ông Shevchenko và ông Gorbachev. Ông Bộ trưởng bật cười và gật gù đồng ý. Đúng thật, đúng thật. Rồi ông quay sang vị thư ký nói, hãy làm những gì cần thiết để thỏa mãn nguyện vọng của ông ấy. Lòng tôi nhảy mừng, mẹ Maria đã giải thoát tôi. Lạy mẹ, con cảm tạ mẹ, con mừng lễ mẹ. Kính chào Maria, mẹ Chúa Giêsu, là mẹ và là mẫu gương của hội thánh Ngài. Kính chào mẹ, suối nguồn ân thánh và lòng từ dân. Mẫu gương có mọi sự tinh tuyền, mẹ là niềm vui trong châu lệ, là chiến thắng trong đấu tranh, là hy vọng trong thử thách. Mẹ là đường duy nhất dẫn đến Chúa Giêsu. Xin chỉ cho chúng con Thiên Chúa Cha, và thế là đủ cho chúng con. Xin mẹ hãy tỏ ra mẹ là mẹ chúng con, và như vậy cũng là đủ cho chúng con rồi. Bây giờ và trong giờ lâm tử, tuổi già, bệnh tật, giờ chết. Trong nền văn hóa Phật giáo Á Đông, người ta nói tới 4 giai đoạn trong cuộc sống con người. Đó là sinh lão bệnh tử, khổ đau và điều không thể tránh được trong kiếp người. Vì thế mỗi người đều cầu mong được ơn cứu thoát. Nói chung, con người không muốn nhớ tới các thực tại bi đát này. Họ tìm cách đẩy xa và không muốn nghĩ tới điều ấy nữa. Nhưng đối với các Kitô hữu được mời gọi sống yêu thương, đau khổ diễn tả tình yêu, và cũng giống như mọi giai đoạn khác của cuộc đời, đau khổ phải được sống trong tình yêu và nên như tình yêu. Khi trông thấy các đám đông theo nhau bước qua cửa thánh, tôi liên tưởng tới cuộc sống của chúng ta. Chúng ta tiến bước mỗi ngày, đôi khi phải đi qua những con đường khó khăn, nhưng quan trọng và không thiếu niềm vui, bởi vì mỗi ngày chúng ta tiến tới gần đích điểm hơn một chút. Tiến tới cuộc gặp gỡ với Đức Kitô, niềm hy vọng của chúng ta,
Chính vì thế nên tôi muốn nói về tuổi già, bệnh tật và cái chết. Chúa sẽ chỉ cho con biết đường về cõi sống. Trước nhan thánh, ôi vui sướng tràn trề, ở bên Ngài hoan lạc chẳng hề vơi. Thánh Vịnh 16. Sự sống là ơn cao trọng nhất, ơn vô giá được Thiên Chúa ban tặng cho con người. Do đó, mỗi một giây phút phải được sống trong Chúa và cho Chúa. Đối với mỗi người trong chúng ta, cuộc sống đều có các mùa của nó, mùa nào cũng quan trọng và có một vẻ đẹp riêng. Cicéron nói về tuổi già như là mùa thu của cuộc đời. Với tâm hồn thi sĩ, Đức Gioan Phaolô đệ nhị cũng đã vẽ ra một bức tranh tuyệt đẹp khi viết rằng: chỉ cần nhìn cảnh vật thay đổi quanh năm, trên đồi núi, trên đồng bằng, trên đồng cỏ, trong thung lũng, trong rừng rậm, trên cỏ cây, thì đủ hiểu có sự cao cùng giữa nhịp sống của con người và các chu kỳ của thiên nhiên mà con người là một thành phần. Trích thư của Đức Thánh Cha Gioan Phaolô đệ nhị gửi những người già ngày 1 tháng 10 1999. Phải, bởi vì sự sống phát sinh, lớn lên, tàn phai chỉ là 3 giai đoạn của mầu nhiệm cuộc đời, của cuộc sống con người bắt nguồn từ Thiên Chúa. Đó là ơn của Chúa, là hình ảnh, là dấu vết, là sự tham dự vào hơi thở sự sống của Ngài. Những người cao niên trong Kinh Thánh. Trong Kinh Thánh, tuổi thọ là dấu chỉ được Thiên Chúa, tình yêu, chúc phúc. Tổ phụ Abraham, ông Mai-sen, Tobi, Eleazaro, bà Elizabeth và thầy tư tế Zachariah, cụ già Simeon và bà Anna, tất cả đều cho chúng ta thấy tuổi già là thời điểm của lời hứa, là chứng tá can đảm. Thánh Phêrô về già đã hiến mạng sống mình vì yêu Chúa Giêsu. Thánh Phaolô về già bị cầm tù đã viết: còn tôi sắp phải đổ máu ra để làm lễ tế, đến giờ tôi phải ra đi. Tôi đã chiến đấu trong cuộc chiến cao đẹp, đã chạy hết chặng đường mà vẫn giữ vững đức tin. Thánh Gioan Tông Đồ khi đã cao niên, mỗi lần tới thăm các giáo đoàn và được hỏi đâu là sứ điệp của Chúa Giêsu, thì Ngài luôn luôn lặp lại: các con hãy yêu thương nhau, làm như thể Ngài không còn gì để thêm cả. Nhưng với câu nói đó, thánh nhân thực sự hiểu thấu trọng tâm tư tưởng của Chúa Giêsu. Chọn một việc mới, giàu đặc sủng hơn. Trong cuộc sống của tôi, đặc biệt ở đây trong giáo kiều, tôi đã có cơ may quen biết nhiều vị cao niên, nêu gương sáng cho tôi vì lòng khiêm nhường và sự kín đáo nhưng hùng hồn của các vị. Các vị luôn trẻ trung và ai tiếp xúc với các vị cũng đều hít thở được luồng khí ủi an hy vọng, ngay cả trong những tình trạng hầu như tuyệt vọng. Nơi các vị, tôi đã học biết rằng năm tháng cuộc đời chúng ta qua mau. Cuộc sống là một ơn quá xinh đẹp và quý giá mà tôi phải tận dụng trong giây phút hiện tại. Với lòng biết ơn Thiên Chúa Cha nhân từ, nơi các vị, tôi đã học biết khi nào phải rút lui và phải rút lui cách nào. Không phải để trông thấy cảnh sức lực xuống dần, mà cô đơn ngày càng đè nặng, rồi cảm thấy mình trở thành vô ích vì gạt bỏ ngoài lề, hay trở thành một gánh nặng cho người khác. Nhưng để chu toàn một nhiệm vụ mới, phù hợp hơn, dấn thân hơn và có tính cách đặc sủng hơn. Công việc giảm bớt dần hoặc thay đổi, nhưng tình yêu luôn lớn mạnh, và niềm hy vọng rạng rỡ tới gần như Thánh Phaolô khẳng định:
Giờ đây tôi chỉ còn đợi vòng hoa tôn kính mà Chúa là đấng phán xét dành cho tôi. Liên quan tới điểm này, Đức Gioan Phaolô đệ nhị đã để lại cho chúng ta những lời đầy khích lệ và hy vọng. Với anh em, là người rất thân mật của tôi trong chức linh mục và giám mục, vì hạn tuổi anh em đã phải bỏ trách nhiệm thừa tác mục vụ trực tiếp, nhưng hội thánh vẫn còn cần anh em. Hội thánh đánh giá cao những công tác phục vụ mà anh em còn cảm thấy có thể làm được trong nhiều lĩnh vực công đồ khác nhau. Hội thánh tin tưởng nơi phần đóng góp của anh em. Qua lời cầu nguyện liên lý, chờ đợi các lời khuyên dài dặn kinh nghiệm của cụ thể của anh em và chứng tá cho tin mừng mà anh em sống hàng ngày làm giàu cho hội thánh. Đức Hồng Y Giuse Maria Trịnh Như Quê, Tổng giám mục Hà Nội, vị Hồng Y tiên khởi của Việt Nam, đã không được phép đi thăm viếng và ban bí tích thêm sức trong các giáo xứ. Vì thế, trong vòng 20 năm liên tiếp, hàng ngày Ngài lên sân thượng của tòa tổng giám mục để lần hát vâng tôi và cầu nguyện cho các tín hữu. 10 năm sau khi Ngài qua đời, lúc tôi được trả tự do, tôi rất cảm động khi nhìn thấy một dấu hình bầu dục do vết chân Ngài để lại trên sân thượng. Đó là dấu vết đức tin của một vị chủ chân già. Rất nhiều lần tôi đã nghĩ tới lời của Đức Gioan 23 viết cho một giám mục. Giờ đây, nhiệm vụ của Đức Cha đã thay đổi đối với hội thánh. Đức Cha phải cầu nguyện cho hội thánh, và điều đó cũng quan trọng không kém công việc làm. Tính tuổi thọ trong ngoài 70, mạnh giỏi chăng là được 80, mà phần lớn chỉ là lao nhọc khổ đau, chúng qua mau và chúng con đã khuất. Trong cuộc sống, ngoài tuổi già được xem như bệnh tự nhiên, còn có các tật nguyền. Bệnh hoạn có thể xảy đến cho mọi lứa tuổi. Trong lĩnh vực này, tôi cũng đã có kinh nghiệm nào đó. Sau thời gian bị cầm tù, tôi đã bị giải phẫu 5 lần, trong đó 2 lần suýt chết vì bị nhiễm trùng nặng. Để có thể hiểu vai trò của tật bệnh trong chương trình của Thiên Chúa, chúng ta phải đề cao giá trị của thân xác con người. Đức Giáo hoàng Phaolô 6 nhận định rằng thân xác con người là thánh thiêng. Phải, vì có Chúa ngự trong thân xác, còn hơn thế nữa, khi ơn Chúa thánh hóa con người, thân xác không chỉ là dụng cụ và cơ phận của linh hồn, mà còn là đền thờ bí nhiệm của Chúa Thánh Thần nữa. Một quan niệm mới về thân xác con người mở rộng trước mắt chúng ta. Quan niệm này không có gì dịch với những khám phá của khoa sinh vật học, nhưng làm cho quan niệm đó trở thành hấp dẫn, mới mẻ, không phải do khoái cảm hay vẻ đẹp gợi ý ra, nhưng được tình yêu thương của Chúa Kitô soi dẫn. Chính tình yêu Kitô giáo mang lại giá trị và ý nghĩa cho cuộc sống chúng ta. Cả khi tật nguyền bệnh hoạn lấy mất sự toàn vẹn của thân xác, bởi vì trong chúng ta có một sự sống siêu nhiên không bị điều kiện hóa bởi tình trạng sinh vật hay thể lý, nhưng do tình yêu thương mà chúng ta có thể cho đi. Đức Gioan Phaolô đệ nhị đã nói với các bệnh nhân: thưa anh chị em, như Chúa Kitô trên thập giá, anh chị em thật mạnh mẽ. Đúng vậy, bởi vì sức mạnh của chúng ta ở nơi Đức Kitô chịu đóng đinh và bị bỏ rơi. Vì thế, khi chúng ta yếu đuối, lại là lúc chúng ta mạnh mẽ nhất. Tôi đã sống kinh nghiệm này trong tù, khi tôi sống những giờ phút khổ đau tột cùng trên thân xác và trong tinh thần. Tôi nghĩ tới Chúa Giêsu chịu đóng đinh,
con mắt loài người. Cuộc sống của Ngài là một thua cuộc, tuyệt vọng, thất bại, bị bất động hoàn toàn. Ngài không còn có thể gặp gỡ người ta, chữa lành bệnh tật, giảng dạy. Hơn nữa, nhưng trước mặt Thiên Chúa, giây phút đó lại quan trọng nhất, bởi vì chính ở đó Ngài đã đổ máu để cứu chuộc nhân loại. Vào ngày năm thánh dành cho các bệnh nhân, Đức Gioan Phaolô đệ nhị đã nói với họ, mỗi một người trong anh chị em được mời gọi bước qua ngưỡng cửa năm thánh, là cửa của sự sống, cửa của ơn cứu độ, là chính Chúa Giêsu. Và Đức Thánh Cha đã nhắc lại rằng khổ đau là một phần của mầu nhiệm cuộc sống con người trên trái đất. Chìa khóa để có thể hiểu chương trình của Thiên Chúa là thập giá Chúa Kitô. Ai biết tiếp nhận kinh nghiệm khổ đau được đức tin soi dẫn đầy trong cuộc sống sẽ trở thành suối nguồn cao ban hy vọng và ơn cứu độ. Bài giảng ngày năm thánh các bệnh nhân và nhân viên y tế. Cái tiếp với lòng cậy trong khiêm tốn và an bình. Lời Đức Phaolô 6. Tư tưởng thanh nhàn thư thái liên quan tới cái chết đã luôn luôn đồng hành với Đức Giáo hoàng Gioan 23. Bản thảo tờ di chúc thiêng liêng đầu tiên của Ngài được viết ra năm 1925, năm Ngài được chỉ định làm giám mục, tức là 38 năm trước khi qua đời. Còn di chúc của Đức Giáo hoàng Phaolô 6 được viết ra ngày 30 tháng 6 1965, nghĩa là 13 năm trước khi Ngài tạ thế. Hai vị giáo hoàng lớn này đã nêu gương đức tin cho chúng ta khi hướng mắt nhìn về mầu nhiệm của sự chết và những gì xảy ra theo sau với ánh sáng soi dẫn của Đức Kitô. Có hai thời điểm then chốt trong cuộc sống con người, ngày sinh và ngày chết. Cuộc đời dương thế bắt đầu khi sinh ra và hoàn tất khi chúng ta bước qua ngưỡng cửa của thời gian để tiến về vĩnh cửu. Giây phút này luôn đi kèm với những cảm xúc đặc biệt và mạnh mẽ. Cái chết là điều nghiêm chỉnh nhất trong cuộc sống và là thử thách lớn nhất, quyết liệt nhất trong các thử thách. Nó là tột đỉnh của cuộc sống chúng ta, là của lễ cuối cùng mà chúng ta có thể dâng cho Thiên Chúa. Ở đây, trên trái đất này, chúng ta tin chắc chắn rằng trong giờ phút này chúng ta cũng sẽ được sự trợ giúp của Thánh Giuse, đã được Chúa Giêsu và Đức Mẹ trợ giúp. Quan niệm Kitô giáo về giây phút lìa đời được diễn tả một cách rõ ràng trong một kinh tiền tụng của phụng vụ an táng. Đối với tín hữu Chúa thì sự sống không bị lấy đi, nhưng được biến đổi, và trong khi ngôi nhà ở chốn lưu đày này bị hủy diệt thì ngôi nhà vĩnh cửu được sửa soạn trên trời. Trong nền văn hóa Việt Nam có câu sinh khí tử quy, sống gửi phát về. Chính vì thế nên tại quê hương tôi, người chết thường được chôn trước ngọn núi. Như thế là để rồi từ đỉnh núi họ sẽ lên trời như Chúa Giêsu đã lên trời. Qua tột đỉnh của cuộc sống với cuộc khổ nạn và cái chết, Chúa Giêsu đã chỉ cho chúng ta thấy con đường phải theo để lên trời. Ngài đã bước đi trên con đường dẫn lên núi Sọ. Ngài đã không lựa chọn con đường nào khác để hoàn tất công trình cứu chuộc. Khi ở trần gian, Ngài đã chữa lành bệnh nhân, rao giảng tin mừng, thành lập hội thánh, và nhất là đã sống cho giờ của Ngài. Khi bị treo lên thập giá để kéo mọi người lên với Ngài, chính trong giờ đó, Ngài đã hoàn thành công trình cứu độ. Cũng như Chúa Giêsu, chúng ta phải sống cho giờ phút ấy của chúng ta. Mỗi người trong chúng ta đều có giờ của mình và phải sống trong thái độ
đợi chờ và hiến dâng giờ ấy ngay từ bây giờ cho các mục đích mà Thiên Chúa đã trao phó cho chúng ta, ngay cả khi chúng ta còn đang trong thời kỳ cai cán, khỏe mạnh và tràn đầy sức sống. Đó là giờ xinh đẹp nhất, giờ của sự sống, chứ không phải của sự chết. Đó là lúc gặp gỡ Chúa Giêsu. Chúng ta sẽ trông thấy Ngài đứng đó chờ đợi chúng ta, và cùng với Ngài, chúng ta cũng sẽ gặp mẹ Maria. Vì thế, đến khi còn sống, đã biết bao nhiêu lần chúng ta cầu khẩn mẹ, để xin mẹ cầu bầu cho chúng ta. Cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử, mẹ sẽ tiếp đón chúng ta như một hiền mẫu yêu thương, và dẫn đưa chúng ta là con cái dấu yêu của mẹ đến với Thiên Chúa Cha. Giờ phán xét đầy nhân từ. Trong bài suy niệm thứ 2, tôi đã trình bày 5 khuyết điểm của Chúa Giêsu. Giờ đây, tôi thêm khuyết điểm thứ 6. Nếu làm giáo sư, Chúa Giêsu chắc chắn sẽ bị Bộ Giáo dục sa thải, bởi vì Ngài đã tiết lộ đề thi cuối cùng cho thí sinh. Và còn hơn nữa, Ngài cho biết trước kiểu cách thi, con người sẽ đến trong vinh quang. Tất cả mọi dân tộc trên trái đất sẽ được tụ tập trước mặt Ngài, và Ngài sẽ để kẻ lành một bên, kẻ dữ một bên. Đề tài của Ngài phán xét sẽ là tình yêu thương. Ta bảo thật các ngươi, mỗi lần các ngươi làm những điều ấy cho một trong những người bé nhỏ nhất của ta đây, là các ngươi làm cho chính ta. Nhưng Chúa Giêsu không chỉ có tội đã tiết lộ đề thi, nhưng còn đơn giản hóa đề thi nữa, vì Ngài tóm tắt 10 điều răn thành lại một: yêu thương, hãy yêu mến Thiên Chúa là tha nhân. Lạy Chúa Giêsu, Chúa là Thầy, là thẩm phán và là thần thưởng của con. Con không còn sợ bị Chúa xét xử nữa, nhưng con khao khát được gặp vị thẩm phán của con là đấng tốt lành, quảng đại, quá nhân từ. Lạy Chúa Giêsu, xin hãy là niềm vui của chúng con. Chúa là phần thưởng tương lai, ước chi vinh quang của chúng con ở nơi Chúa, từ nay cho đến mãi muôn đời. Hành động cuối cùng của tình yêu. Tôi muốn kết luận bài suy niệm này với 2 chứng từ. Tôi còn nhớ câu chuyện kể lại giây phút cuối đời của linh mục Giuse Lagrange dòng Đa Minh, người sáng lập trường Kinh Thánh Jerusalem. Cha để nêu gương can đảm, khiêm tốn và tin tưởng trong thử thách. Cha đã bị hôn mê trong một thời gian thật lâu. Bất thình lình, cha ngồi bật dậy trên giường, mở lớn mắt và giơ 2 tay lên trời, miệng kêu: Jerusalem, Jerusalem, trước sự kinh ngạc của anh em cùng dòng. Như thế là cha đã trông thấy thành Jerusalem thiên quốc. Thế rồi cha từ từ nhắm mắt, nghiêng đầu và tắt thở. Còn Đức Giáo hoàng Phaolô 6 thì viết trong di chúc của Ngài như sau: Vì thế, trước cái chết, trước sự chia lìa hoàn toàn và vĩnh viễn khỏi đời này, tôi cảm thấy có bổn phận phải ca tụng ơn thánh, sự may mắn, vẻ đẹp và vận mệnh của cuộc sống ngắn ngủi bao qua này. Lạy Chúa, con cảm tạ Chúa đã ban sự sống cho con, và còn hơn thế nữa, đã cho con làm người Kitô hữu, đã tái sinh con và dành để cho con cuộc sống sung mãn. Con cảm thấy hội thánh vây quanh con. Ôi giáo hội thánh thiện duy nhất công giáo và tông truyền, xin hãy đón nhận cử chỉ tình yêu dâng hiến tột đỉnh này cùng với lời chào chúc lành.